Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ chia sẻ bí quyết làm bánh bò có nhiều rễ tre, không cần ủ bột, bánh mềm và không bị cứng. Và điều đặc biệt hơn hết là cùng một lúc mình có thể làm hai mùi vị, đó là mùi lá dứa và mùi khoai lang tím. Và nếu thích thì mời bạn vào bếp cùng mình để làm món bánh bò này nha. Đầu tiên thì mình cho vào đây là một lon nước cốt dừa. Hôm nay mình xài là coconut cream hiệu Savoy. Cái cream này thì nó béo và thơm ngon hơn so với coconut milk, nhưng mà nếu như mọi người không có thì xài coconut milk cũng được. Và mình sẽ cho vào đây là 1/3 cup hay là 270 gram đường. Sau đó mình sẽ dùng cái nĩa và quậy đều theo một chiều. Tất cả các bước quậy hôm nay mình đều quậy một chiều. Sau đó khi mà đường tan hết thì mình sẽ cho vào đây là 2 cup hoặc là 240 gram bột tapioca starch hay là bột năng, và mình sẽ nhớ là rây vào một cái rây như thế này để cho bột được mịn. Và mình sẽ cho vào đây là 2 tablespoon hoặc là 20 gram bột gạo và nửa muỗng cà phê muối. Sau đó mình cũng dùng cái nĩa và mình sẽ quậy một chiều cho cái bột được tan hết trong cái sữa dừa này. Sau khi bột đã tan hết thì mình sẽ cho vào đây là một muỗng cà phê tinh dầu vani. Tại hôm nay mình làm hai màu nên mình sẽ không cho màu vào lúc này, nhưng nếu bạn xài một màu thì nên cho màu lá dứa hoặc là màu ub vào lúc này. Và bây giờ mình sẽ làm nóng lò ở 350 độ F hoặc 175 độ C và mình sẽ cho cái khuôn này vào làm nóng trong lúc mình chuẩn bị những thành phần tiếp theo. Và ở đây mình có 8 cái trứng nhỏ hoặc là 7 cái trứng lớn ở nhiệt độ phòng, nhớ là phải ở nhiệt độ phòng nha. Sau đó mình sẽ dùng kéo và cắt cái lòng đỏ trứng ra giống như thế này. Lý do là tại vì mình không muốn dùng nĩa hoặc là dùng đánh trứng để làm vỡ trứng, tại vì khi mà trứng nổi bọt quá nhiều thì khả năng bánh bị xẹp rất là cao. Sau đó mình sẽ cho hết cái phần trứng này vào cái phần mà nước cốt dừa và bột mình đã hòa tan. Sau đó mình cũng sẽ dùng nĩa và quậy nhẹ nhàng một chiều cho cái phần trứng hòa quyện vào cái nước cốt dừa và phần bột. Và sau đó mình sẽ dùng một cái rây và lọc hết cái hỗn hợp này và qua một cái rây để cho cái bột nó được mịn, và mình sẽ lấy hết được những cái lòng trắng trứng mà nó không có thể tan được trong lúc này. Nhớ là dùng cái nĩa cũng quậy một chiều nhẹ nhàng cho những cái lòng trắng trứng nó được chảy xuống như thế này. Và sau khi xong thì mình sẽ bắt đầu chia cái hỗn hợp này ra thành hai phần bằng nhau. Tại vì hôm nay mình làm hai màu nên mình sẽ chia ra thành hai phần giống như thế này để mình cho màu vào. Đến lúc này thì khuôn đã nóng rồi. Bây giờ mình sẽ lấy khuôn ra khỏi lò và mình sẽ trét vào đây là một muỗng canh bơ đã làm tan chảy trong lò vi sóng ở dưới thành khuôn giống như thế này, để cho khi mà nướng bánh xong thì mình sẽ dễ dàng lấy bánh ra. Hôm nay cái khuôn mình xài rất là cũ, cái khuôn này mình có đã được 10 năm rồi nên khả năng chống dính của khuôn này rất là tệ. Đã đến lúc mình cần phải mua một cái khuôn mới rồi, nhưng mà mình sẽ cố gắng làm thử coi. Và sau đó mình sẽ cho vào lại trong lò. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu pha màu. Bên đây mình sẽ cho vào là một nửa muỗng cà phê màu ub hay là màu khoai lang tím, và mình sẽ dùng nĩa quậy một chiều. Và bên này mình sẽ cho vào là nửa muỗng cà phê màu lá dứa. Nếu như mà bạn xài lá dứa tươi thì bạn sẽ xay và vào lúc mà mình cho nước cốt dừa. Và cái lá dứa này mình xài cái hiệu mới nên cái màu của nó rất là nhạt.
nó không có được xanh lắm so với cái hiệu trước mà mình xài. Và sau khi mà pha màu xong thì mình sẽ cho vào đây cho mỗi tô là 1 muỗng canh hay là 15 gram bơ đã làm tan chảy trong lò vi sóng. Nếu như không có bơ thì mình có thể xài dầu dừa hoặc là dầu ăn cũng được. Làm như thế này thì khi bánh nướng xong mình để qua tới ngày mai nó vẫn còn rất là mềm. Và cuối cùng là mình cho vào đây là một gói bột nổi Asa baking powder vào cho mỗi tô, và sau đó mình sẽ nhớ là rây vào một cái rây và mình sẽ dùng nĩa quậy một chiều giống như thế này. Và mình sẽ làm giống cho cái màu ube, mình sẽ cho vào là một gói bột nổi Asa baking powder. Khi mà làm bánh bò thì đây là bột nổi chuyên dùng để cho bánh bò, nó gọi là single acting baking powder. Bột nổi này thì khi mà nó gặp nước thì nó cần kích hoạt ngay, nên mình bỏ vào lúc rất là cuối cùng. Đây là một trong những cái bí quyết để làm cho bánh bò có nhiều rễ tre và nổi không bị xẹp, là mình cho bột nổi vào cuối cùng. Sau đó mình sẽ dùng một cái rây và mình sẽ lọc lại một lần nữa để cho hỗn hợp được thật và mịn. Và mình cũng sẽ làm giống y chang như vậy đối với cái phần màu lá dứa. Mình cũng sẽ lọc vào một cái rây. Và bây giờ đây là một bước rất quan trọng. Mình sẽ lấy cái khuôn ra khỏi lò và mình sẽ dùng hai tay hai bên đổ bột vào khuôn giống như thế này. Nhìn nó giống như là yin and yang đó, nhìn hai màu rất là đẹp. Sau đó nhanh chóng cho vào nồi lại và mình sẽ nướng trong vòng 350 độ F hay là 175 độ C trong vòng 50 phút. Sau đó mình sẽ cho tắt lò và mình sẽ cho bánh nghỉ 15 phút với cái cửa lò hé mở. Và đây là bánh của mình sau khi nướng xong. Bây giờ mình sẽ dùng cái dùng cái khay và ấp ngược bánh lại và để cho bánh nguội. Và đây là bánh của mình đã được gỡ xong sau khi mà nguội khoảng 20 cho tới 30 phút. Bây giờ mình sẽ cắt ra cho mọi người xem ha. Phía bên này, ta-da, đó là màu tím, quá chừng rễ tre luôn. Màu tím hơi bị nhạt hôm nay ha. Và bây giờ mình sẽ cắt phía bên này để xem được cái màu xanh lá dứa của mình. Đó, quá chừng là rễ tre luôn. Mấy cái miếng mà mình đã cắt lúc trước là tại vì khi mình quay mình không có bấm chế độ quay mà mình đã cắt trước rồi. Và đây là nguyên cái bánh sau khi mà đã được cắt xong và được xếp vào dĩa. Nhìn thấy đây là màu tím, màu xanh và một cái phần hỗn hợp pha trộn giữa màu tím và màu xanh. Mình pha màu lúc này nó hơi bị lạc, hơi bị nhạt đó, nên mình đã làm lại một cái khác và mình sẽ pha đậm hơn. Và nhìn đây, đây là cái bánh thứ hai mà mình làm. Nhìn cái màu xanh và màu tím đó rất là rõ rệt. Và bây giờ mình sẽ lấy ra khỏi khuôn và cắt cho mọi người xem. Đó, đây là thành phẩm của cái bánh thứ hai. Nhìn có ngon không nào? Màu tím rất là đẹp luôn và màu xanh nó cũng xanh hơn nhiều. Và đây là một cái miếng bánh nó bị pha trộn lẫn lộn. Nhìn có ngon không nào? Chúc mọi người thành công với công thức này của mình. Và đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Và bây giờ mình sẽ tổng kết lại những cái bí quyết để làm cho cái bánh bò nó được thành công có nhiều rễ tre. Đầu tiên là mình nhớ làm nóng lò, và cái khuôn mà mình dùng để nướng bánh thì phải thật là nóng trước khi mà mình đổ bột vào. Thứ hai là trứng phải ở nhiệt độ phòng, và nhớ là
khi mà mình quậy trứng thì quậy trứng một chiều và không nên quậy quá nhiều, vì khi mà trứng nó nổi bọt thì bánh nó sẽ bị xẹp. Thứ ba là nhớ mình rây bột để cho bột nó được mịn, và mình nhớ là rây vào một cái rây trước khi mà mình đổ bột vào khuôn thì nó mới tạo được nhiều cái rễ tre. Và thứ tư thì mình cho cái bột nổi baking powder asa vào cuối cùng, tại vì nó là khi nó gặp nước thì nó cần kích hoạt ngay, nên mình sẽ cho vào cuối cùng, sau đó mình sẽ lọc vào rây và cho vào khuôn và đi nướng liền. Tiếp theo thì mình nhớ cho vào một ít bơ tan chảy hoặc là dầu dừa hoặc là dầu ăn gì cũng được vào cái bột của mình, thì cái bánh bò của mình nó sẽ mềm hơn sau khi mà nướng xong và có thể mềm hơn vào ngày hôm sau. Và mình nhớ là trong 40 phút đầu tiên thì không nên mở cửa lò trong lúc mà bánh đang nướng, và sau khi mà nướng xong 50 phút thì mình sẽ tắt lò và mình sẽ để bánh trong đó thêm 15 phút nữa với cái cửa lò mở ra một chút xíu. Và cuối cùng thì khi mình lấy bánh ra thì mình nhớ ấp ngược cái khuôn lại để cho bánh nguội trước khi mà mình lấy bánh ra. Và hy vọng những cái bí quyết này của mình sẽ giúp bạn thành công với cái món bánh bò nướng. Bye mọi người!